Bạn có bao giờ cảm thấy như có điều gì đó đang đến gần? Không tiếng động, không cảnh báo. Chỉ là một cảm giác như một cơn sóng ngầm âm ỉ đang chờ để nhấn chìm mọi thứ. Ngày 5 tháng 7, không ai biết điều gì sẽ thực sự xảy ra. Nhưng có một người đã nhìn thấy tất cả từ gần 30 năm trước. Bà ấy không phải nhà tiên tri, không phải nhà khoa học. Chỉ là một người phụ nữ Nhật Bản bình thường, tên là Ryoko Tatsuki. Một đêm năm 1995, bà mơ thấy biển vỡ toác ra, Việt Nam đỏ rực như đang cháy. Và sau đó, bà bắt đầu vẽ. Từng nét bút, từng mảng màu đen, đỏ như trên bức ảnh bạn đang thấy. Không phải tưởng tượng, mà là dự cảm. Vụ nổ dưới đáy Biển Đông. Trận động đất có thể làm thay đổi bản đồ cả khu vực. Và một vùng đất đang đỏ dần lên, ngay trên bản đồ, chính là Việt Nam. Câu hỏi không còn là, có đúng hay không? Mà là, tại sao lời cảnh báo ấy đang quay lại đúng lúc này? Vì sao nhiều người Nhật Bản bắt đầu nói về giấc mơ đó trong năm 2025? Vì sao chính phủ phải lên tiếng trấn an? Và vì sao ánh mắt của những người sống gần bờ biển lại bắt đầu đổi sắc? Có lẽ, những lời tiên tri không nhằm hù dọa. Chúng chỉ lặng lẽ cảnh báo những người còn đủ lắng nghe. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng mở 3 cánh cửa. Ai là người đã nhìn thấy trước tương lai? Giấc mơ nào từng khiến cả Đông Á hoảng loạn? Và quan trọng nhất, thông điệp thật sự nằm ở đâu? Nếu bạn từng nghe đến cái tên Ryoko Tatsuki, hãy cho tôi biết bạn nghĩ gì. Còn nếu đây là lần đầu, hãy hít một hơi sâu. Và cùng tôi nhìn vào điều mà có thể không ai muốn tin là thật. Không phải ai cũng sinh ra để làm nhà tiên tri. Có người chỉ muốn sống yên ổn, làm một nghề đủ ăn, để dành tiền mua một căn phòng nhỏ và ngày ngày vẽ truyện tranh cho trẻ con. Ryoko Tatsuki là một người như thế. Năm đó, bà chỉ là một cô gái trẻ sống ở vùng ngoại ô Tokyo. Làn da trắng xanh, đôi mắt lúc nào cũng đượm buồn sau cặp kính dày cộp, và cái dáng nhỏ thó lúc lắc trên chiếc xe đạp mini qua từng con hẻm chật chội. Bà không nói nhiều, càng không tin vào chuyện siêu nhiên. Cuộc sống của bà giản đơn và đều đặn như những ô vuông trên trang truyện. Sáng dậy sớm, pha một bình trà nhài, bật đèn bàn rồi cắm cúi vẽ. Đêm đến, lại lặng lẽ leo lên gác xếp, chui vào chiếc chăn bông cũ kỹ và chìm vào giấc ngủ không mộng mị. Nhưng tất cả đã thay đổi vào một mùa đông năm 1973, năm bà 19 tuổi. Đó là một đêm lạnh đến kỳ lạ. Gió rít xuyên qua khung cửa gỗ kêu cọt kẹt. Trên bàn là tô mì udon còn chưa kịp ăn hết vì bà bị cảm, sốt cao đến mức tay run không cầm nổi đũa. Bà nằm co ro trong chăn, thở dốc và rồi bắt đầu mơ. Trong mơ, bà đứng giữa một cánh đồng trắng toát, gió thổi lật cả mái tóc dài. Một ông lão tóc bạc, gương mặt hiền từ nhưng ánh mắt như nhìn xuyên cả thời gian, xuất hiện từ phía sau một thân cây khô trụi lá. Không nói gì, ông nắm lấy tay bà và kéo lên, thật nhẹ. Chỉ vài giây sau, bà nhận ra mình đang lơ lửng giữa không trung. Dưới chân là toàn bộ hành tinh màu xanh đang xoay chậm. Những vết nứt nhỏ như mạng nhện bắt đầu xuất hiện ở vùng châu Á, loang dần ra, như thể một ai đó đang dùng dao khứa lên bề mặt trái đất. Bà tỉnh dậy giữa đêm, ướt đẫm mồ hôi, không phải vì sốt, mà vì tim đập như vừa chạy đua đường dài. Căn phòng yên ắng đến rợn người, chỉ còn tiếng đồng hồ tích tắc. Lúc đó, bà không biết rằng, đó là khởi đầu của một thứ sẽ ám ảnh mình suốt nhiều thập kỷ. Năm sau, bà bị tai nạn xe hơi khi đang trên đường đến nhà in bản thảo. Tai nạn không nặng, nhưng đủ để khiến bà bị chấn động tâm lý trong một thời gian dài. Từ sau vụ đó, những giấc mơ lạ bắt đầu xuất hiện với tần suất dày đặc hơn. Không phải kiểu mơ lung tung, mà là những hình ảnh rành mạch, kỳ quái, đôi khi lặp đi lặp lại như một cuộn băng bị tua ngược. Trong mơ, bà thấy thiên thần, rồng trắng, những con số kỳ lạ hiện lên giữa biển nước. Có lần, bà thấy chính mình đang đứng giữa một thành phố đổ nát, tay cầm cuốn sách cháy dở ghi dòng chữ giao ước cuối cùng. Điều đáng nói là, không ai tin bà. Bố mẹ cho rằng con gái họ bị rối loạn lo âu. Bác sĩ tâm thần khuyên bà nên uống thuốc và ngừng đọc manga. Nhưng bà không điên. Những giấc mơ ấy quá rõ ràng, quá thật, đến mức bà cảm thấy, nếu không viết ra, thì có lẽ một ngày nào đó, chúng sẽ nuốt trọn lấy trí nhớ của bà. Và bà bắt đầu viết, không phải viết văn, mà là ghi chép. Những giấc mơ từng đêm được bà tỉ mỉ vẽ lại bằng những nét mực đen đều đặn. Một giấc mơ về sóng thần, một giấc mơ về các mảng lục địa va vào nhau, một giấc mơ thấy những dòng người xếp hàng trong im lặng, đeo mặt nạ trắng,
đứng trước một tòa nhà vỡ nát. Tất cả được bà giữ kín trong một xấp giấy dày gần 10 phân, buộc lại bằng dây thừng nhỏ. Không ai biết điều đó, ngoài một người, anh trai bà, một kỹ sư máy tính, trầm tính, ít nói. Trong một lần tình cờ, anh mở được ngăn tủ nơi bà giấu tập bản thảo. Thay vì mắng, anh lặng lẽ đọc hết tất cả trong một đêm. Và đến sáng hôm sau, anh chỉ nói một câu: em không nên giữ điều này cho riêng mình. Đó là lúc bà bắt đầu chuyển thể những giấc mơ ấy thành truyện tranh. Ban đầu, chỉ là những chuyện viễn tưởng, mang hơi hướng siêu thực. Nhưng dần dần, nét vẽ trở nên u tối hơn, từng chi tiết bắt đầu phản ánh sự thật địa chất, cấu trúc hành tinh, vị trí vết nứt của các mảng kiến tạo. Năm 1999, cuốn Tôi nhìn thấy tương lai ra đời. Không gây tiếng vang, không bán chạy, nhưng nó lặng lẽ tồn tại như một hạt giống được chôn xuống lòng đất. Cho đến năm 2011, một trận động đất kinh hoàng cấp 9.0 tại Nhật Bản, sóng thần càn quét Tohoku, lò phản ứng hạt nhân Fukushima phát nổ. Và trong một đoạn truyện cũ của bà, có một khung hình vẽ chính xác vị trí đó, với một vết nứt đỏ chạy ngang. Không ai tin nổi. Báo chí lật lại hồ sơ. Các nhà phân tích bắt đầu tìm đến bà. Người ta gọi bà là nhà tiên tri vô thức. Nhưng điều mà ít ai biết là bà không hề hạnh phúc vì điều đó. Trong một cuộc phỏng vấn hiếm hoi với báo Nhật, bà chỉ nói một câu: nếu tôi có thể chọn lại, tôi chỉ muốn tiếp tục là một người kể chuyện, không phải là người báo tin dữ. Có lẽ, đó là điều đau đớn nhất đối với một người đã thấy trước tương lai. Bởi điều duy nhất họ mong là tương lai ấy đừng bao giờ xảy ra. Nếu bạn từng có một giấc mơ kỳ lạ khiến bạn suy nghĩ mãi không thôi, bạn sẽ thấy mình trong câu chuyện này. Từ câu chuyện về những giấc mơ tiên tri, chúng ta đến với một đêm tháng 7 định mệnh, khi Ryoko Tatsuki lần đầu tiên mơ thấy vụ nổ dưới đáy biển, nơi các quốc gia châu Á không còn tách rời như trước, mà đang bị đẩy lại thành một khối lục địa kỳ dị, và bạn sẽ không tin điều bà nhìn thấy sau đó. Ngày xưa, những giấc mơ của bà chỉ là những cánh đồng mờ sương, nơi có ánh sáng vàng dịu như mùa thu và những người lạ gương mặt hiền lành đang mỉm cười. Mỗi lần tỉnh dậy, bà vẫn cảm thấy trái tim mình còn đập theo nhịp an yên của khung cảnh ấy. Nhưng mọi thứ thay đổi vào một đêm tháng 7. Và kể từ đêm đó, không còn giấc mơ nào trong bà là yên bình nữa. Đó là lúc bà đang ở Ấn Độ. Một chuyến đi hành hương đến Rishikesh, bên dòng sông Hàng linh thiêng. Bà thuê một phòng nhỏ trong tu viện, gió đêm thổi lạnh và trong. Mùi nhang trầm vẫn còn vương trên vạt áo. Bà đi ngủ sớm hôm ấy, sau một buổi tụng kinh kéo dài gần 2 tiếng. Không ai trong phòng nghe thấy bà rên rỉ trong mơ, cũng không ai thấy bàn tay bà nắm chặt ga trải giường. Nhưng sáng hôm sau, những dòng đầu tiên được bà viết lại bằng nét mực run run, vẫn còn in đậm mùi mồ hôi và đất đỏ. Bà mơ thấy mình trôi bồng bềnh trên một đại dương mênh mông. Nước trong vắt đến mức nhìn thấu xuống đáy, nhưng lại mang màu đen tuyền của mực tàu. Dưới làn nước ấy, có gì đó đang nứt ra. Không phải một khe nứt bình thường, mà là một đường dạn vặn xoắn, kéo dài theo hình xoáy ốc, như thể có một con gì đó đang ngọ nguậy từ bên dưới. Bất ngờ, từ giữa tâm của vết nứt, một luồng sáng trắng bật lên. Không chói lóa, không nhức mắt, mà lạnh. Lạnh đến mức khiến bà cảm thấy cả linh hồn mình đông cứng. Rồi bà thấy nó. Một vầng sáng có hình dáng như một con rồng, thân dài uốn lượn, không có vảy mà được tạo nên từ ánh sáng trắng nhạt. Nó bay thẳng lên khỏi mặt nước, rồi cắm đầu lao ngược xuống tâm chấn vừa nứt. Cùng lúc đó, biển gào thét. Những con sóng cao gấp 3 lần ngọn hải đăng bắt đầu trỗi dậy. Bà không còn đứng trên nước, mà đã ở trên cao, nhìn xuống. Và từ tầm nhìn đó, bà thấy bản đồ. Một bản đồ quen thuộc, với Nhật Bản nằm phía đông, Đài Loan ở giữa, và Philippines như một vệt răng cưa phía nam. Nhưng chỉ vài giây sau, các mảng đất ấy bắt đầu dịch chuyển. Không chậm rãi, mà như có một bàn tay vô hình đẩy chúng lại gần nhau, rồi dán chặt vào nhau. Không còn ranh giới, không còn biển giữa. Một vùng lục địa mới hình thành, kết cấu không đều, như một miếng da người vừa vá xong sau một vụ bỏng lớn. Ở góc bản đồ, bà thấy 3 chiếc du thuyền. Một màu trắng bạc, một xanh đậm, và một màu đỏ tươi như máu. Tất cả đang trôi lặng lẽ giữa đại dương. Rồi, không hề báo trước, sóng thần từ 4 phía ập đến. Bà thấy chiếc màu đỏ bị xé toạc đầu tiên. Người trên tàu không kịp la hét. Mọi âm thanh bị nước cuốn sạch. Chiếc thứ hai chìm từ từ, không một vết gợn. Chiếc cuối cùng bị hất lên không trung, rồi rơi xuống như một hòn đá, biến mất trong hố xoáy giữa lòng biển. Và rồi, bà nghe thấy tiếng gọi. Không phải bằng tiếng Nhật, cũng không phải tiếng Anh, mà là một âm thanh trầm,
cổ, sâu đến mức làm chấn động không gian giấc mơ. Minh Vương. Chỉ 2 chữ, nhưng phát ra như hàng ngàn người cùng thì thầm một lúc. Không ai biết giọng nói ấy đến từ đâu, nhưng bà biết nó không phải là tiếng người. Khi bà tỉnh dậy, tay vẫn còn run. Không ai trong tu viện hiểu chuyện gì đã xảy ra. Nhưng bà thì biết, bởi đây không phải lần đầu bà mơ. Nhưng đây là lần đầu tiên bà thấy thời gian. Trong góc một tảng đá trong giấc mơ có khắc một dòng số lạ. Không rõ ràng, nhưng khi tỉnh dậy, bà không hiểu sao lại nhớ nó rất rõ. 07/2025. Lúc ấy là năm 2021, và bà không thể nào lý giải được tại sao mình lại mơ thấy thời điểm cách 4 năm sau. Một cơn sóng thần, một vụ nổ dưới đáy biển, một bản đồ bị bóp méo, và một lời gọi tên Minh Vương, như thể chính cánh cửa của địa ngục đang được mở ra. Bạn nghĩ đây chỉ là mộng tưởng, hay là dự báo mang tính biểu tượng? Hãy xem kỹ phần tiếp theo. Bởi có một chi tiết mà bà từng tiết lộ, nhưng không bao giờ cho in vào sách. Và chi tiết đó mới là điều khiến cả Đông Á phải giật mình thức giấc. Khi một câu in trên bìa sách có thể khiến hãng hàng không hủy chuyến, khiến truyền thông bối rối, khiến hàng vạn người đổi lịch trình, thì có lẽ nó không còn là chuyện vu vơ nữa. Dòng chữ ấy xuất hiện rất nhỏ, rất gọn, nhưng đầy ám ảnh. Đại thảm họa thực sự vào tháng 7 năm 2025. Nó nằm lặng lẽ trên bìa cuốn sách Tôi nhìn thấy tương lai, phiên bản tái bản cuối cùng của Ryoko Tatsuki. Và như một mồi lửa gặp rơm khô, chỉ sau vài tuần, nó bùng lên thành một đám cháy hoảng loạn bao trùm toàn Đông Á. Nhật Bản là nơi rung động đầu tiên. Các diễn đàn điện tử, các hội nhóm Twitter giờ đã đổi tên thành X, bắt đầu lan truyền các đoạn trích từ sách, hình ảnh minh họa giấc mơ, cả lời kể về 3 chiếc du thuyền vỡ nát và tiếng gọi Minh Vương bí ẩn. Người ta chia sẻ, người ta tranh cãi, và rồi người ta bắt đầu lo. Chính phủ Nhật phải mở họp báo. Bộ trưởng Bộ Nội vụ trấn an. Không có bằng chứng khoa học cho thấy có bất kỳ biến động địa chất nào vào tháng 7 tới. Nhưng báo chí thì không đứng yên. Các tờ báo lá cải giật tít từng ngày. Các nhà tiên tri tự xưng từ Hokkaido đến Osaka lần lượt xuất hiện trên truyền hình. Mỗi người một kiểu, mỗi người một lời phỏng đoán. Nhưng tất cả đều chung một điều, sợ hãi. Và bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Chỉ trong 2 tuần cuối tháng 5, lượng vé máy bay từ Tokyo đi Sendai, Fukuoka và Okinawa bị hủy nhiều đến mức hãng hàng không Greater Bay phải đóng tuyến tạm thời. Một công ty du lịch ở Hồng Kông, vốn chuyên tổ chức tour mùa hè cho học sinh sang Nhật, đã trả lại hơn 3.000 đơn đặt. Trong văn phòng, người điều hành tour chỉ ngồi bấm điện thoại rồi thở dài. Khách không hỏi giá nữa, họ chỉ hỏi, nếu đi thì có chết không? Hơn 1 tỷ lượt đọc chỉ riêng trên một hashtag nhỏ, hướng dẫn sống sót ngày 5 tháng 7. Các mẹ trẻ ở Đài Loan dán bản đồ rãnh Nankai lên tủ lạnh, đánh dấu vùng nguy hiểm bằng bút đỏ. Các streamer nổi tiếng livestream hướng dẫn cách đóng túi sinh tồn. Và rồi, chỉ trong vòng một đêm, tất cả các đèn pin loại chống nước cao cấp trong chuỗi siêu thị Aeon bị bắn sạch. Người ta không đợi động đất xảy ra. Họ đã bắt đầu thấy mình đang sống trong dư chấn. Một người phụ nữ Việt Nam tên Hồng, 44 tuổi, sống ở Đà Nẵng, đã đặt tour đến Sendai từ tháng 4. Lịch trình kéo dài 8 ngày, dự tính khởi hành ngày 4 tháng 7, về lại Việt Nam vào 11. Nhưng sau khi đọc bài viết phân tích giấc mơ của Tatsuki, bà đã hủy chuyến. Không hoàn tiền, không đổi ngày. Bà chỉ nói với chồng, em không an tâm, có gì đó không đúng. Ở Nha Trang, một cửa hàng thiết bị lặn nhỏ tên Hải Âu đã dán thêm một tấm bản đồ trước cửa tiệm. Bản đồ khu vực Thái Bình Dương, với các rãnh biển được tô đậm bằng mực xanh và các chấm đỏ là điểm từng xảy ra động đất lớn từ năm 1900 đến nay. Chủ tiệm, ông Thức, năm nay đã ngoài 60, bảo, không phải mê tín, nhưng mình sống ở biển, nước mà lạ là phải đề phòng. Ở Hà Nội, có người còn cẩn thận hơn. Một gia đình ở Cầu Giấy đã in sẵn danh sách vật dụng cần có nếu phải sơ tán. Nước đóng chai, thực phẩm khô, đèn pin, dao gấp và cả tượng Phật nhỏ bằng gỗ. Người con trai giải thích, bố tôi bảo, khi sóng lên thì con người phải giữ vững được thứ gì đó, không phải là tiền, mà là đức tin. Nhưng điều mà ít ai dám nói là, mọi sự không dừng lại ở Nhật Bản. Lời tiên tri ấy, bằng cách nào đó, đã len lỏi vào tiềm thức của cả một khu vực. Và rồi, chính sự nghi ngờ lại tạo thành sóng. Có người tin, có người không tin, nhưng tất cả đều bị ảnh hưởng. Một đêm tháng 6, sân bay Tân Sơn Nhất xảy ra một chuyện nhỏ. Một hành khách nữ, chuẩn bị lên chuyến bay đến Osaka,
bất ngờ bỏ hàng lý lại và chạy khỏi khu vực chờ. Bà nói mình nghe thấy tiếng gì đó rất lớn, như tiếng biển đang gọi tên mình. Không ai biết bà đã nghe gì, chỉ biết bà đã không đi chuyến đó. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Họ nghĩ mình đủ tỉnh táo để phân biệt giữa tin đồn và sự thật. Nhưng chính những người tự cho rằng mình không mê tín lại là người đầu tiên đổ xô đến các hiệu thuốc mua băng cá nhân, viên lọc nước và cồn sát trùng. Không phải vì họ sợ, mà vì họ không chắc. Và cái không chắc mới là thứ khiến họ không ngủ được. Bạn có từng thay đổi kế hoạch cuộc sống chỉ vì một lời cảnh báo chưa xác thực? Chúng ta vẫn nói, giấc mơ là hư ảo. Nhưng khi giấc mơ bước ra khỏi trang sách và bắt đầu làm lung lay nền kinh tế, ngành du lịch, niềm tin con người, thì có lẽ nó đã chạm vào một thứ gì đó sâu hơn. Chúng ta gọi nó là ác mộng, nhưng đôi khi ác mộng chỉ là cái tên con người đặt cho một sự thật quá khó chấp nhận. Và giờ đây, một câu hỏi lớn được đặt ra. Nếu mọi người đều sợ, đều hủy vé, đều in bản đồ, đều chuẩn bị nước sạch và đèn pin, thì liệu có điều gì dưới lòng đất đang thực sự cựa mình? Nhưng liệu có cơ sở nào để tin rằng điều đó có thể xảy ra? Hay tất cả chỉ là một sự trùng hợp đáng sợ đến lạnh sống lưng? Bạn sẽ không tin điều mà các nhà khoa học đang bắt đầu quan sát từ chính vùng biển giữa Nhật Bản và Philippines. Dãy Nankai, nghe tên thì xa lạ, nhưng nó nằm ngay dưới chân hàng triệu người Nhật đang sinh sống mỗi ngày. Một đường nứt dài hàng ngàn cây số, âm thầm tích tụ lực nén từ hai mảng kiến tạo khổng lồ đang chồng lấn lên nhau. Và điều khiến người ta mất ngủ chính là nó không chỉ từng phát nổ trong quá khứ, mà hiện tại nó đang có dấu hiệu muốn nổ một lần nữa. Người ta gọi nơi này là dây cót tử thần của vành đai lửa Thái Bình Dương. Cứ khoảng một thế kỷ, dãy Nankai lại phát sinh một trận động đất lớn. Lần gần nhất là vào năm 1946, trước đó là 1854, trước nữa là 1707. Các nhà địa chất học Nhật Bản gọi đây là chu kỳ 100 năm máu lửa. Và nếu lịch sử lặp lại, thì thời điểm này, năm 2025, chính là lúc chiếc đồng hồ đếm ngược đang chỉ vào con số cuối cùng. Bản tin công bố hồi đầu năm 2025 từ Cơ quan Khảo sát Địa chất Nhật Bản ghi rõ, xác suất xảy ra một trận động đất trên 8 độ Richter tại dãy Nankai trong vòng 30 năm tới là 82%. Một con số khiến chính các nhà nghiên cứu phải chần chừ trước khi đưa ra công bố. Bởi nếu chỉ là nguy cơ, người ta còn có thể an lòng. Nhưng đây là xác suất, gần như chắc chắn. Và bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Chỉ 3 tuần sau báo cáo đó, một trận động đất mạnh 7,1 độ Richter xảy ra tại tỉnh Miyagi. Cơn rung kéo dài đúng 48 giây, đủ để làm nứt nhiều tuyến đường và khiến hệ thống tàu cao tốc phải ngưng hoạt động suốt 2 ngày. Trên các trang mạng xã hội, người ta đồng loạt gọi đây là cú nhá máy đầu tiên. Không ai biết liệu nó là một tai nạn rời rạc hay là lời cảnh báo đầu tiên của lòng đất. Một nhà khoa học kỳ cựu, ông Kazuo Inamura, giáo sư về địa chấn tại Đại học Kyoto, đã nói trong một cuộc hội thảo, chúng ta không thể dự đoán chính xác ngày giờ, nhưng các chỉ số điện tử, hoạt động từ trường, sóng âm dưới đáy biển đang đồng loạt lên cao. Và điều đó chưa từng xảy ra kể từ năm 2011. Câu nói của ông khiến hội trường im lặng hoàn toàn. Nhưng điều mà ít người biết là, tại vùng biển phía nam Philippines, nơi giấc mơ của Ryoko Tatsuki từng chỉ đến, cũng đang có dấu hiệu bất thường. Một vệ tinh quan sát từ châu Âu đã ghi nhận nhiệt độ bề mặt đại dương tại khu vực này tăng đột ngột 3 độ chỉ trong vòng 7 ngày. Một hiện tượng được gọi là sôi đại dương tĩnh. Điều này xảy ra khi có chuyển động dữ dội dưới đáy biển nhưng chưa đủ để tạo ra sóng lớn trên bề mặt. Một nhà vật lý học người Nhật, ông Ieyasu Kunio, từng gây tranh cãi khi tuyên bố rằng theo nguồn tin mật từ một nhân sự từng làm tại NASA, có một vật thể lạ, có thể là tiểu hành tinh nhỏ hoặc một vệ tinh bị mất kiểm soát, đang trên đà rơi xuống vùng biển giữa Nhật Bản và Philippines, đúng vào khoảng thời gian giữa tháng 7. Không có xác nhận chính thức, không có chứng cứ công khai. Nhưng tuyên bố đó lại trùng khớp kỳ lạ với giấc mơ vụ nổ dưới đáy biển mà Tatsuki đã kể lại từ năm 2021. Có quá nhiều điểm trùng hợp khiến người ta không thể quay lưng. Một giấc mơ vẽ ra bản đồ sụp đổ. Một báo cáo khoa học xác nhận rủi ro 82%. Một trận động đất nhỏ như lời nhắc. Một vệ tinh rơi chưa ai biết. Và một loạt hiện tượng thủy triều bất thường từ Biển Đông đến bờ biển Okinawa. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Bởi nếu tất cả là thật, thì không chỉ Nhật Bản, mà cả Việt Nam cũng có thể chịu ảnh hưởng. Hãy thử hình dung. Một trận động đất trên 8 độ Richter, ngay giữa vùng biển Philippines. Các vết nứt dẫn lực lan theo rãnh biển, tràn qua Biển Đông,
gặp thềm lục địa Việt Nam. Và nếu một cơn sóng thần hình thành, chúng ta chỉ có chưa đầy 2 tiếng để phản ứng. Tại Côn Đảo, có những vết nứt nhỏ đã được ghi nhận trong các lần khảo sát gần đây. Tại Phú Yên, mực nước biển vào mùa hè được cho là dâng nhanh bất thường so với các năm trước. Và tại Vũng Tàu, người dân đã bắt đầu lập bàn thờ cá ông, loài linh ngư thiêng mà người xưa tin là sẽ xuất hiện trước khi biển nổi giận. Một kỹ sư địa chất tại Đại học Mỏ Địa chất Hà Nội đã âm thầm lập bản đồ sóng chuyển động từ Nhật sang Việt Nam. Kết quả khiến ông phải thốt lên, nếu xảy ra đúng ở điểm giao giữa rãnh Nankai và mảng Philippines, thì sóng có thể chạm bờ Việt Nam trong 96 phút. Nếu một đợt sóng thật sự xuất hiện, liệu Việt Nam có đủ thời gian để phòng bị? Chúng ta vẫn nghĩ thảm họa là chuyện của nước khác. Nhưng bạn hãy thử nhìn lại. Mọi thứ trong thế giới này đều kết nối. Không phải vô tình mà người phụ nữ ấy mơ thấy vụ nổ dưới đáy biển gần Đài Loan. Không phải ngẫu nhiên mà hiện tượng địa chất đang bắt đầu xuất hiện ở khu vực ấy. Và càng không phải vô lý khi người dân ở 3 quốc gia khác nhau đều cùng cảm thấy bất an. Bởi giấc mơ đôi khi không phải là hình ảnh, mà là lời thì thầm của lòng đất. Nhưng giấc mơ đâu chỉ phản ánh hiện tượng, nó còn chạm tới tận gốc rễ niềm tin con người. Và từ niềm tin ấy, một cánh cửa khác đang bắt đầu mở ra. Bạn sẽ không tin điều có thể đang đến từ một thế giới cao hơn, nhưng là để nhắc nhở chúng ta ngay tại đây. Một số người mơ thấy quá khứ, một số khác mơ thấy tương lai, nhưng chỉ rất ít mơ thấy một câu hỏi. Nó không phải là giấc mơ có hình thù rõ ràng, cũng không có nhân vật chính, chỉ là một khoảng trắng, rộng và sáng như biển, phủ lên tâm trí người nằm mơ một cảm giác kỳ lạ. Có người gọi là thanh thản, có người lại thấy giận ngợp, và cũng có người, như Tatsuki, bật dậy giữa đêm với câu hỏi đọng lại trong lòng. Tại sao lại là mình? Tối đó, cô không thấy cảnh nhà sụp, cũng không nghe tiếng người chết. Thứ duy nhất cô thấy là gương mặt. Một gương mặt trong vắt, sáng dịu, không rõ là nam hay nữ, chỉ đứng giữa vùng biển ánh sáng và nói một câu không rõ ràng. Con có nhớ vì sao mình chọn quay lại không? Và rồi, ánh sáng tắt. Từ hôm đó trở đi, cô không còn mơ thấy những hình ảnh kinh hoàng. Nhưng cũng từ đó, một cảm giác mơ hồ bám theo cô, như thể mình từng hứa điều gì đó trước khi sinh ra, và nay, đã đến lúc phải nhớ lại. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Cô bắt đầu tìm đến các thiền viện, không phải để trở thành người tu hành, mà chỉ để nghe những người đã trải qua cận tử kể về ánh sáng, nghe sư thầy giảng về thần thức, trạng thái tồn tại của linh hồn sau khi lìa khỏi thân xác, nhưng chưa tan biến. Trong một buổi chiều mưa ở Kyoto, một thiền sư đã nói với cô, giấc mơ không phải để biết tương lai, nó là để hỏi con, đang sống đúng chưa? Câu nói khiến cô im lặng rất lâu. Giấc mơ là gì, nếu không phải là những sợi chỉ mỏng nối giữa thức và vô thức? Nếu ai đó nói rằng, trong khoảnh khắc ngủ say, linh hồn có thể thoát khỏi thân xác, đi xuyên qua thời gian và không gian, bạn có tin không? Trong văn hóa phương Đông, nhất là Phật giáo và thần đạo, giấc mơ không chỉ là phản ứng của não bộ. Nó là chiếc gương, phản chiếu cả nghiệp quá khứ lẫn tâm hiện tại. Trong Kinh Địa Tạng có một đoạn viết rằng, khi nghiệp chướng cộng đồng quá nặng, thiên tai sẽ xuất hiện như một tiếng chuông. Chuông không đánh, nhưng vọng vào tâm những ai biết lắng nghe. Câu chữ ấy khiến người ta rùng mình, vì nếu đúng là tiếng chuông đang vang, thì giấc mơ chính là tiếng vọng đầu tiên. Một người đàn ông sống ở Đà Nẵng từng kể lại rằng, trong suốt 3 tháng trước trận lũ lịch sử năm 1999, đêm nào ông cũng nằm mơ thấy con đường ven sông bị nước cuốn. Không ai tin. Nhưng đến tháng 10, lũ thật sự về, và đúng đoạn đường ấy bị vỡ bờ kè. Sau này ông không dám kể lại, vì sợ bị xem là mê tín. Nhưng điều mà ít ai biết là, có những giấc mơ không chỉ cho thấy tai họa, mà còn cho thấy người gác cổng. Một nhân vật thường xuất hiện rất ngắn trong giấc mơ, đôi khi chỉ đứng lặng, đôi khi chỉ nói một câu. Ở Tây Phương, họ được gọi là thiên thần hộ mệnh. Trong văn hóa Việt, người ta gọi là ông bà độ chỉ hay thần thức dẫn đường. Dù tên gọi khác nhau, nhưng tất cả đều xuất hiện trong lúc con người rơi vào trạng thái yếu nhất, khi không còn bị lý trí kiểm soát. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Vì nếu một linh hồn thực sự có thể gửi thông điệp cho chính mình trong mơ, thì giấc mơ đó có thể là la bàn chỉ đường cho cả cuộc đời. Một bà cụ ở Cà Mau từng kể với đứa cháu rằng, năm xưa trước khi đi lên Sài Gòn làm công nhân, cụ đã nằm mơ thấy cha mình hiện về. Không khóc, không dặn dò, chỉ đứng nhìn rồi quay lưng đi. Sáng hôm sau, cụ đổi ý, không đi nữa. Một tuần sau, chuyến xe chở đoàn người ấy gặp tai nạn, không ai sống sót,
Câu chuyện không ai có thể chứng minh, nhưng có điều gì đó khiến người nghe không thể gạt bỏ hoàn toàn. Và nếu bạn từng có cảm giác rằng giấc mơ của mình mang một ý nghĩa gì đó, hãy giữ nó lại, vì đôi khi linh hồn đã nói trước ý chí. Từ câu chuyện của Tatsuki, từ những cơn mơ đầy biểu tượng không ai lý giải, ta thấy một điều, rằng linh hồn có thể biết nhiều hơn chúng ta nghĩ. Có thể ở đâu đó trong tầng thức sâu hơn, những mảnh ký ức trước khi đầu thai vẫn còn sót lại. Và khi thế giới có điều cần cảnh báo, linh hồn chọn cách nhẹ nhàng nhất để đánh thức giấc mơ. Chúng ta vẫn chưa thể đo lường được điều ấy bằng khoa học, nhưng nếu cứ chờ mọi thứ được chứng minh rồi mới tin, thì rất có thể ta đã bỏ lỡ một thông điệp quan trọng từ cõi cao hơn. Vậy, chúng ta nên làm gì nếu giấc mơ là thật? Và nếu là giả, tại sao ta vẫn cảm thấy bất an? Một câu hỏi không dễ trả lời, nhưng chính vì vậy, nó mới đáng để lắng nghe. Bà không vẽ sóng thần để hù dọa. Bà chỉ ghi lại giấc mơ để nhắc con người hãy sẵn sàng, cả trong hành động, lẫn trong tâm hồn. Tối hôm đó, bà Lan, một giáo viên về hưu sống ở ven biển Bà Rịa, nằm mơ thấy một bức tường nước cao ngất đổ ập vào làng. Trong mơ, bà nghe tiếng chuông chùa ngân lên 3 hồi, rồi mọi thứ lặng đi, chỉ còn lại một gương mặt, không rõ nam hay nữ, nhìn thẳng vào bà và nói, đừng sợ, hãy chuẩn bị. Sáng hôm sau, bà kể lại cho con cháu. Không ai tin. Họ cười bảo bà già rồi, hay đọc tin trên mạng nhiều quá. Nhưng bà không tranh cãi. Bà chỉ lặng lẽ lấy giấy, vẽ lại giấc mơ. Một bức tranh nguệch ngoạc, nhưng đầy ám ảnh. Biển đen, ánh sáng đỏ, một chiếc túi màu cam nổi lềnh bềnh giữa sóng, và một bàn tay nhỏ đang chìa ra từ đám bọt nước. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Một tuần sau, vùng biển Vũng Tàu xuất hiện hiện tượng thủy triều bất thường. Cá ông lụy bờ liên tục, lục bình trôi ngược, rác và xác động vật dạt vào cả những khu dân cư cách bờ hàng trăm mét. Báo chí không nói gì nhiều. Nhưng những người già như bà Lan, những người đã từng chứng kiến lũ lớn năm 1985, hiểu rằng thiên nhiên đang nói điều gì đó. Và lần này, bà không im lặng. Bà đến chùa gần nhà, xin một tượng Quan Âm nhỏ, mua một chiếc ba lô đỏ, rồi viết tay dòng chữ, túi cứu hộ, niềm tin và chuẩn bị. Trong đó, bà bỏ sẵn đèn pin, chai nước, áo mưa và cuốn kinh nhỏ. Bà không biết có dùng đến không, nhưng mỗi khi nhìn thấy chiếc túi, bà thấy lòng an hơn. Và đó chỉ là khởi đầu cho một hành trình mà không ai trong làng ngờ đến. Một hôm, bà gặp một cô sinh viên tên Mai, đang học ngành y ở thành phố Hồ Chí Minh, về quê nghỉ lễ. Hai người ngồi bên quán trà đầu xóm, dưới tán cây bàng đã bạc lá vì nắng mặn. Bà Lan kể giấc mơ của mình. Cô gái im lặng hồi lâu, rồi rút điện thoại, tra cứu từ khóa chuẩn bị sinh tồn thiên tai. 3 ngày sau, cô Mai in ra 100 tờ cẩm nang sinh tồn, dịch lại theo cách dễ hiểu cho người già và trẻ nhỏ. Cô phát miễn phí cho từng nhà trong xóm. Mỗi tờ ghi rất rõ. Khi có báo động, mang gì, chạy đường nào, làm gì nếu lũ đến trong đêm. Điều kỳ lạ là, nhiều người ban đầu chỉ nhận cho có, nhưng sau khi đọc, lại âm thầm chuẩn bị. Một người đàn ông tên Khang, 42 tuổi, làm nghề lái xe tải ở Long Hải, chia sẻ rằng vợ chồng anh đã dạy con gái nhỏ đọc kinh Phổ Môn mỗi tối. Không vì mê tín, mà vì thấy con ngủ ngon hơn, ít ác mộng hơn. Anh nói, cái mình không kiểm soát được thì chỉ còn cách làm tâm mình vững. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Vì trong thời đại mà thiên tai có thể xảy ra bất kỳ lúc nào, chuẩn bị không còn là lựa chọn, mà là hành động yêu thương. Yêu bản thân, yêu gia đình, yêu cả những người chưa kịp biết sợ. Một thống kê nội bộ từ một chuỗi siêu thị lớn tại thành phố Hồ Chí Minh cho thấy, chỉ trong vòng 2 tuần đầu tháng 6, doanh số túi sinh tồn tăng hơn 40%. Đặc biệt, nhiều khách hàng hỏi thêm về đèn năng lượng mặt trời, thực phẩm khô và bộ sơ cứu cá nhân. Điều trùng hợp là, phần lớn trong số đó đến từ các quận ven sông, gần biển hoặc có lịch sử lũ lụt. Nhưng điều mà ít ai biết là, nhiều người không mua túi để phòng lũ, mà để trấn an cảm giác lo lắng mơ hồ trong lòng. Một bác sĩ tâm lý ở Thủ Đức nhận định, hành động chuẩn bị, dù nhỏ, giúp con người lấy lại cảm giác kiểm soát. Nó là liệu pháp cho nỗi sợ trước những điều chưa biết. Và nếu bạn đang nghe video này, hãy làm một việc nhỏ. Chuẩn bị một chiếc túi sinh tồn, không vì sợ, mà vì yêu thương. Giống như bà Lan, bà không còn trẻ, bà không chạy nhanh, không biết công nghệ. Nhưng bà có một điều mà nhiều người trẻ không có, đó là kinh nghiệm nhìn thấy thế giới đổi thay.
Bà từng sống qua chiến tranh, đói kém, bão giông, và bà hiểu điều giữ con người sống sót không phải là sức mạnh, mà là sự chuẩn bị. Nhưng có một điều bà chưa nói với ai. Trong giấc mơ đêm ấy, sau khi ánh sáng vụt tắt, bà nghe một câu nữa, rất khẽ. Hãy để lại điều này cho người sau. Có lẽ đó là lý do bà vẽ lại. Có lẽ đó là lý do bà kể cho Mai. Và có lẽ đó cũng là lý do bạn đang nghe đoạn kể chuyện này hôm nay. Vì chúng ta không thể ngăn thiên tai, nhưng chúng ta có thể ngăn sự hối tiếc. Từ câu chuyện về người giáo viên già, ta học được rằng chuẩn bị không phải là hoảng loạn, mà là một cách sống, một loại giao ước thầm lặng giữa con người và thiên nhiên, giữa linh hồn và vũ trụ, rằng tôi đã sẵn sàng, không chỉ để sống sót, mà còn để gìn giữ điều tốt đẹp cho người khác. Và nếu thiên tai thật sự xảy ra, thì đâu mới là điều quan trọng nhất để sống sót? Câu trả lời sẽ khiến bạn nhìn lại chính mình. Người ta thường hỏi, nếu chỉ còn một ngày cuối cùng, bạn sẽ làm gì? Nhưng có lẽ, câu hỏi đúng hơn phải là, nếu còn một ngày để sống tử tế, bạn có làm không? Giấc mơ của người họa sĩ không phải để hù dọa. Giấc mơ của bà giáo già ở Bà Rịa không phải để gây hoang mang. Và cơn sóng ngầm trong lòng Biển Đông cũng không đến để nhấn chìm hy vọng của con người. Tất cả chỉ là những hồi chuông, âm thầm, nhưng bền bỉ, gõ lên cánh cửa trái tim đang mỏi mệt, đang dửng dưng, đang buông bỏ trách nhiệm với chính cuộc đời mình. Giấc mơ có thật hay không, không quan trọng. Quan trọng là sau khi nghe những câu chuyện ấy, ta sống ra sao. Nếu lời tiên tri là thật, thì ta cần chuẩn bị. Nếu lời tiên tri là giả, thì càng nên sống sao cho không hối tiếc. Vì không ai biết ngày mai là ngày cuối, hay là ngày đầu của một chuỗi biến cố lớn hơn đang đến gần. Nhưng có một điều chắc chắn. Khi bạn sống tỉnh thức, biết thương, biết lo cho mình và cho người khác, thì mỗi ngày bạn sống sẽ không còn là tận thế, mà là khởi đầu của một tương lai khác, sáng hơn, nhân văn hơn và xứng đáng hơn với kiếp người. Nếu bạn cảm thấy video này đánh thức điều gì đó trong bạn, hãy nhấn thích, đăng ký kênh Bí mật Nhân Quả và chia sẻ đến một người mà bạn thật lòng yêu quý. Bởi biết đâu, bạn chính là thiên thần cảnh tỉnh được gửi đến đúng lúc để giúp họ chuẩn bị. Bạn chọn điều gì? Chờ đến khi cơn sóng tràn vào cửa, hay chuẩn bị trước, từ hôm nay, như một người biết thương lấy ngày mai? Dù video sắp khép lại, nhưng hành trình thức tỉnh vẫn chưa dừng lại. Và nếu bạn nghĩ câu chuyện đã kết thúc, bạn chưa từng nghe về người mù thấy trước thảm họa Biển Đông,